Xin chào bạn, hiện tại thì mình đang cầm trên tay đây là chiếc Lenovo Z6 Root, một sản phẩm vừa mới về thị trường Việt Nam nhưng đang rất là hot với những cái điểm mạnh mình có thể liệt kê cho bạn ngay sau đây. Đó là chúng ta có một cái thiết bị với cái mặt lưng rất là đẹp này, màu xanh và viền vàng tạo ra một cái cảm giác rất là sang trọng. Mặc dù đây chỉ là một sản phẩm giá rẻ mà thôi. Chúng ta có 3 camera, chúng ta có một cái màn hình tràn cạnh dài như thế này để đáp ứng tốt mọi nhu cầu của chúng ta. Và đặc biệt là bên trong chiếc Lenovo Z6 Root này chúng ta có chip F710 rất là mạnh và được quan tâm rất là nhiều. Nhiều người có nhiều thắc mắc đó là liệu con chip này nó có chơi tốt hay không, bởi vì chiếc Lenovo Z6 Root này là một cái sản phẩm mà có chip F710 rẻ nhất mà bạn có thể mua được ở thời điểm hiện tại. Mặc dù con chip F710 này nó đã xuất hiện trên rất nhiều những sản phẩm trước đây, các bạn có thể kể ra như là Realme X hay là Mi 8 SE, nhưng cái mức giá của nó thì cao hơn rất là nhiều. Và đặc biệt thì không phải hãng nào cũng tối ưu tốt như hãng nào. Và ở trong video này thì mình sẽ đi giải mã chiếc Lenovo Z6 Root này ở khoản hiệu năng với những cái tựa game nặng phổ biến để xem là nó có thật sự chơi tốt hay không, hay đây có xứng đáng là một cái lựa chọn tuyệt vời ở phân khúc giá dưới 1 triệu đồng hay không. Xin mời bạn cùng theo dõi video. Như bạn đang thấy ở đây thì ở phần điểm Antutu thì chiếc Lenovo Z6 Root này nó có đạt là hơn 172.000 điểm, một con số rất là cao đối với phiên bản là 4GB RAM và 64GB bên trong. Ở trong này chúng ta sẽ có một vài thông tin cơ bản. Ở đây là có chip F710 với cái đồ họa Adreno là 616. Đây là phiên bản 4GB RAM và 64GB bên trong này. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với tựa game đầu tiên, đó là Liên Quân Mobile. Rồi, như bạn đang thấy ở đây thì mình đang ở trong phần cài đặt đồ họa của trò chơi Liên Quân Mobile. Thì nếu bạn nào mà chơi game thì các bạn sẽ để ý là Liên Quân Mobile chúng ta vừa có một bản cập nhật mới hoàn toàn, thay đổi rất nhiều từ cái giao diện này. Và ở trong phần này chúng ta có thêm một vài cái tùy chọn nữa. Bên cạnh cái việc là khả năng bật chế độ đồ họa FPS cao thì chiếc Lenovo Z6 Root này có thể đáp ứng được. Như vậy thì đối với chiếc máy này chúng ta sẽ chơi được là 60 khung trên giây, một cái điểm rất là quan trọng. Tiếp theo ở phần cài đặt hiển thị thì đối với phiên bản cập nhật mới nó sẽ có thêm một nấc nữa, đó là nấc HD. Tuy nhiên thì khi mà bật lên thì nó sẽ có một thông báo là thiết bị của bạn chưa đủ mạnh để bật được cái này. Thậm chí là nói qua một chút, với cái chế độ này thì ngay cả chiếc S Max của mình khi mà bật lên thì chơi game chỉ một ván thôi và nó rất là nóng và cái số khung hình nó giảm đi rất là nhiều. Theo mình thì đối với những chiếc máy giá rẻ như này thì chúng ta không cần thiết. Điều quan trọng các bạn cần chú ý ở đây đó là chúng ta bật được cái chế độ đồ họa FPS cao này là 60 khung trên giây và chế độ đồ họa là HD ở đây thì mọi cái chi tiết hình ảnh nó sẽ sắc nét hơn rất là nhiều. Rồi ngay bây giờ chúng ta sẽ vào game. Một lần nữa đây các bạn có thể thấy là một cái yếu điểm chung của dòng chip giá rẻ đó là khi mà chúng ta vào game thì nó sẽ không thực sự là mượt, và ấn thì có đôi lúc nó sẽ không nhận luôn và phải ấn lần thứ hai. Rồi bây giờ sẽ vào game này, test luôn cái trang phục mình vừa mới mua. Đây là một trang phục bậc SSS. Đấy, nó có rất nhiều hiệu ứng kỹ năng ở đây để xem là chiếc Lenovo Z6 Root này nó có cân được hay không. Tiếp đây thì mình sẽ nói qua một chút về chiếc Lenovo Z6 Root này. Thì nó có những cái ưu điểm để phục vụ cho nhu cầu chơi game của chúng ta. Đầu tiên đó là một cái màn hình dài như này, thì cái tỷ lệ của nó là 19,5:9 thì sẽ cho chúng ta cái trải nghiệm cầm tốt hơn khi mà chơi game này. Cầm hai bên này, ở giữa vẫn có rất nhiều cái không gian để chúng ta thao tác cảm ứng. Và bên cạnh đó thì trong máy chúng ta có một viên pin rất là cao, lên tới là hơn 4000 mAh cùng với công nghệ sạc nhanh 15W. Thì mặc định bên trong chúng ta sẽ có củ sạc hỗ trợ cái công nghệ sạc này rồi. Các bạn hãy để ý ở phần góc trên bên phải đây thì cái số khung hình của nó sẽ được duy trì ở mức là 5960. Khi mà mình combat nhiều nhân vật với nhau này thì nó có nhiều cái hiệu ứng hình ảnh phức tạp thì nó sẽ bị giảm đi còn tầm 59, còn lại thì nó sẽ là 60 này. Đấy. Và với việc bật cái chế độ là HD lên thì cái chi tiết thì nó sẽ được hiển thị rõ hơn, nét hơn rất là nhiều. Nó không bị mờ mờ như kiểu bây giờ chúng ta nhìn cái màn hình mà dưới độ phân giải HD. Đấy, hiệu ứng rất là đẹp. Bên cạnh cái yếu điểm mà mình vừa nói khi nãy đó là khi mà chúng ta mới bắt đầu vào game thì nó sẽ hơi chậm một chút, hơi đơ một chút. Nhưng sau khi vào game rồi, ổn định rồi thì nó thật sự là mượt mà, nó không kém gì so với những sản phẩm cao cấp cả. Và đặc biệt thì đối với con chip Qualcomm mình nó có cái GPU rất là tốt nên cái khả năng xử lý hình ảnh đồ họa sẽ tốt hơn rất là nhiều. Trước đấy thì con chip F710 là một chip mình đã đánh giá rất là cao rồi, nhưng mà khi mà thời gian đầu mới ra mắt thì nó không được tối ưu tốt, đâm ra là chơi nó không thực sự là mượt, kể cả Liên Quân hay là PUBG. Thì lát nữa mình sẽ chơi PUBG để xem lại cho các bạn xem là đến bây giờ thì nó đã tốt hơn hay chưa sau những bản cập nhật phần mềm hay là do từng hãng tối ưu. Như vậy thì đối với bạn nào mà thắc mắc về khả năng chơi game, đặc biệt là
quan tâm tới cái trò chơi Liên Quân Mobile này bởi vì nó vừa có một bản cập nhật khá là nặng và không phải chiếc máy nào cũng chơi được. Thì nhìn vào đây thì các bạn có thể tự đưa ra được cái đánh giá của mình. Số khung hình được duy trì rất là ổn định này. Mặc dù cái số khung hình nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác, nhưng đến bây giờ thì con chip M10 làm rất là tốt. Máy nó cũng không quá nóng lên đâu, nó chỉ hơi ấm thôi. Và một lời khuyên dành cho các bạn nào mà chơi game ở dưới cái điều kiện là mùa hè này ở Hà Nội nắng rất là gắt thì các bạn hãy chơi trong cái môi trường điều hòa là mùa này, hoặc là chúng ta hãy tránh tối đa việc chơi game bằng 4G vì nó sẽ rất là nóng máy và điều này nó sẽ ảnh hưởng tới số khung hình bị giảm đi rất là nhiều. Hiện tại thì mình đang chơi điều hòa và wifi, đây là một cái điều kiện lý tưởng để cho các bạn chơi game có cái trải nghiệm chơi game tốt nhất. Số khung hình gần như là không khi nào nó xuống quá tầm 50-55, đây là một tín hiệu rất đáng mừng. Và đến bây giờ thì chiếc Lenovo Z6 Rút này với mức giá chỉ chưa tới 4 triệu đồng thôi thì đây là thiết bị duy nhất ở trong tầm giá này có thể làm được điều đấy. Một lần nữa cần phải nhấn mạnh lại đó là con chip Qualcomm luôn có khả năng tối ưu game rất là tốt, và cái GPU của nó là Adreno 616 thì nó sẽ tốt hơn rất nhiều so với những cái đối thủ khác như là chip Exynos này, hay là chip MTK, hay là thậm chí là cả Kirin của Huawei nữa. Khi mà chơi game trên con chip Qualcomm này chúng ta yên tâm là chơi game lâu dài, không sợ bị nhanh tã đi. Rồi ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang cái trò chơi thứ hai để chúng ta xem nó có chơi tốt hay không. Để đảm bảo cái thời lượng video không quá dài thì tựa game thứ hai mình sử dụng sẽ là PUBG Mobile, và đây cũng sẽ là tựa game cuối cùng để mình test cái hiệu năng của chiếc Lenovo Z6 Rút này. Đầu tiên chúng ta sẽ vào phần cài đặt để kiểm tra khả năng đồ họa của thiết bị này. Ở đây chúng ta sẽ bật được tối đa là HD, không lên được HDR, và đặc biệt thì Ultra HD chắc chắn là không hỗ trợ rồi. Tuy nhiên thì đối với trò chơi này mình sẽ có hai option dành cho các bạn, đó là chúng ta bật HD và ở phần frame rate tức là khung hình thì các bạn chọn ở mức cao nhất đây, hoặc là chúng ta để ở chế độ cân bằng và cái phần frame rate chúng ta sẽ để cực cao, ở dưới này sẽ để là colorful này cho đẹp này. Ở trước đây thì mình khi mà test game mình thường để ở HD, nhưng lần này mình sẽ để ở Balance và Ultra để xem nó như thế nào nhá. Rồi, đối với một sản phẩm giá rẻ như này thì đây là một mức cài đặt đồ họa rất là tuyệt vời rồi, và chúng ta không nên yêu cầu quá cao. Cũng giống như là ở tựa game Liên Quân Mobile thì khi mà mới vào game nó sẽ hơi mất nhiều thời gian, và một lần nữa mình nhắc lại đây là một cái yếu điểm của những dòng chip tầm trung, và nếu các bạn muốn nhanh hơn thì các bạn phải chơi những dòng sản phẩm cao cấp như là chip S845, 855 hay là Exynos mới nhất thì nó sẽ nhanh hơn. Còn mới đầu vào nó sẽ hơi chậm, như là chậm mà chắc. Một cái điểm mình nhận thấy là một điểm cộng ở trên chiếc Lenovo Z6 Rút này đó là khi mà mới vào game thì nó sẽ không bị giật nặng quá như những sản phẩm mình từng làm video trước đây gửi tới các bạn. Đấy, một tín hiệu đáng mừng đầu tiên. Và bây giờ mình sẽ đi lòng vòng để nhặt đồ rồi đi lái xe các thứ. Để ý một chút thì khi mà chúng ta để ở cái chế độ là Balance và Ultra thì đây cái cỏ này nó rất là sắc nét này. Đấy, nó cũng còn hơn HD rồi. Màu sắc cũng ok. Đấy, bóng biếc đầy đủ luôn. Khi mà vào cái tựa game thứ hai là trò chơi PUBG này thì mình cảm thấy là phần mặt lưng của nó có nóng lên đôi chút. Tuy nhiên thì một cái điểm trừ cũng là một điểm cộng, đó là điểm trừ của nó là mặt lưng nó được làm bằng nhựa, nó không thực sự là cao cấp, nhưng đổi lại khi mà bạn chơi game thì nó sẽ có khả năng là thoát nhiệt tốt hơn nhiều so với mặt lưng kính. Sẽ thử bắn vài phát xem. Bắn thì giật tung đít lên, nhưng mà cái giật này nó là giật của súng nhé, không phải giật do máy yếu, máy chậm đâu. Do cái súng này nó giật thôi. Bạn nào bắn quen thì mình sẽ điều chỉnh được cái mức độ giật của nó. Rồi, và bây giờ mình đang chạy xuống cái chỗ có rất nhiều phương tiện để đi lại đây. Có một chiếc xe đang bốc cháy. Đấy, hiệu ứng rất là ok nhá. Đây, lửa này. Nhìn nó vẫn hơi ảo tí thôi nhưng mà ngọn lửa rất là tươi. Sao cháy hết này nhỉ? Khói ghiếc đầy đủ hết. Đi thế nào bây giờ? Để cho mình một lựa chọn. Gọi dài đi. Right. Khả năng xe sắp nổ rồi, thấy chưa? Khi mà chúng ta để cái frame rate là Ultra này và để Balance thì nó vẫn có những cái hiệu ứng như thế này nhá.
Còn nếu mà để thấp hơn thì không có đâu. Đấy, chỉ từ 3 lần trở lên là sẽ có. Khi mà mình ngẹo trái, ngẹo phải thì nó rất là mượt, rất là êm, không có bị khựng, bị giật một tí nào cả. Đây là một điểm cộng cho chiếc Lenovo Z6 Zoom này. Ôi, xuống biển. Tôi chết rồi. Đối với trò chơi PUBG này thì mình không có chơi game này, đâm ra là mình không thể nào, mình cũng không biết là chơi kiểu gì nữa, nên chỉ test qua này thôi. Nhìn chung thì cái hiệu năng, cái khả năng chơi game của chiếc Z6 Zoom này khá là ổn cho đến bây giờ. Rồi ok, đến đây thì mình sẽ đưa ra một cái kết luận chung về hiệu năng cũng như là khả năng chơi game của chiếc Lenovo Z6 Zoom này để bạn tham khảo, so sánh với những cái sản phẩm khác ở trong phân khúc giá là 4 đến 5 triệu đồng. Cái sản phẩm này thì nó có mức giá chưa tới 4 triệu đồng thôi. Link sản phẩm mình sẽ để ở dưới mô tả của video nhé. Và vừa rồi là những cái trải nghiệm nhanh, trải nghiệm cơ bản của mình trên chiếc Lenovo Z6 Zoom này với hai tựa game phổ biến, đó là Liên Quân Mobile và PUBG Mobile. Thực chất thì hai tựa game này nó không tốn quá nhiều dung lượng, nhưng cái yêu cầu đồ họa của nó rất là cao. Thế nhưng mà con chip F110 trên chiếc Lenovo này làm rất là tốt, nó mang lại cho mình cái trải nghiệm chơi game mượt mà, ổn định. Mặc dù ban đầu khi mà vào game thì nó có hơi chậm một chút, sau khi vào trong rồi nó sẽ mượt mà và ổn định hơn rất là nhiều. Và mặc dù chúng ta vẫn có một cái giao diện đẹp như thế này, rất nhiều icon đẹp như thế này, có thể nói là cái mức độ tùy biến của nó khá cao. Thế nhưng Lenovo vẫn mang lại cho ta một cái sản phẩm gần như toàn diện. Chúng ta có cụm 3 camera ở phía sau để chụp ảnh này, chụp ảnh 6 phông đầy đủ này, vân tay một chạm vào mặt lưng, đặc biệt là cái màu xanh này kết hợp với màu vàng rất là đẹp, rất là sang trọng. Mặt trước chúng ta có một cái màn hình tràn cạnh dài như thế này, đặc biệt là bên trong có một viên pin dung lượng rất là cao thì sẽ đáp ứng rất tốt cho các bạn ở cái nhu cầu mà chơi game. Nếu bạn nào sử dụng bình thường thì 2-3 ngày sạc là điều bình thường, nhưng nếu bạn nào chơi game thì chúng ta sẽ có một cái trải nghiệm chơi game liên tục. Và khi mà hết pin thì chỉ cần cắm sạc vào thôi, thì cái sạc nhanh 15W nó sẽ giảm tối đa cái thời gian sạc pin dành cho các bạn. Đối với chiếc Lenovo Z6 Zoom này, mức giá của nó chưa tới 4 triệu đồng thì mình giá đây là một trong những lựa chọn mà bạn đặc biệt không nên bỏ qua nếu như bạn có nhu cầu chơi game, thậm chí là sử dụng bình thường. Vậy nên trả lời những câu hỏi thắc mắc của bạn về khả năng chơi game trên chiếc Lenovo này cùng con chip F110 thì đây thực sự là một cái lựa chọn rất tuyệt vời, rất đáng để bạn quan tâm nếu như nhu cầu của bạn là chơi những tựa game nặng như là Liên Quân Mobile hay là PUBG Mobile này. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên bấm đăng ký kênh Chơi Hay để luôn cập nhật những thông tin công nghệ video mới nhất. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.